Chào mừng các bạn trở lại với kênh youtube của tôi. Những mẹo để chọn khoai môn ngon, tránh khoai môn không có vị, rất nhạt và bị sượng khi nấu chín. Khoai môn là một loại củ được rất nhiều người yêu thích vì hương vị thơm ngon và khả năng chế biến thành nhiều món ăn ngon. Để chọn khoai môn ngon và bảo quản lâu, hãy tuân theo những mẹo sau. 1. Dựa vào hình dáng, chọn những củ khoai môn có lớp vỏ bên ngoài sần sùi, nhiều dâu. Tránh mua khoai bị thâm đen hoặc trơn láng hai, dựa vào trọng lượng, dùng tay để ước lượng trọng lượng của củ khoai. Không nên mua khoai quá nặng vì chúng thường chứa nhiều nước bên trong và khi nấu sẽ không có vị. ba, quan sát mắt khoai môn, chọn mua những củ khoai môn có nhiều lỗ trũng nhỏ, vì chỗ này chính là mắt khoai. Lỗ trũng càng nhiều, củ sẽ càng bùi và ngon. bốn, màu sắc và kết cấu của khoai, khoai môn to thường được cắt đôi để bán. quan sát phần mặt cắt của khoai. Nếu thấy có màu trắng ngà sen kẻ là các đường vân tím nhạt, chứng tỏ khoai ngon. 5. Cách bảo quản khoai môn. Khi chọn mua khoai môn, để lâu không hỏng, bạn nên giải khoai trên nền nhà khô ráo và thoáng mát để ráo vỏ khoai. Không để khoai cả vỏ trong tủ lạnh, vì hơi nước trong tủ lạnh sẽ khiến khoai nhanh mềm và thối. Nhớ áp dụng những mẹo trên để có được những món ăn ngon từ khoai môn. Khoai môn ba lát trong vườn khoai môn, nắng vẫn đang rơi những cánh hoa vàng đang nở rộ mùa từng cánh hoa rơi trôi theo gió bay như những kỷ niệm đã qua rồi khoai môn khoai môn ngọt ngào lắm nhớ mùi hương nồng trong vườn khoai khoai môn khoai môn đêm vắng lắm nhớ điệu ba lát ấy từ khoai môn trong vườn khoai môn bước chân êm đềm như những lời ca trôi trong gió từng cánh hoa rơi đọng trên lá xanh như những kỷ niệm đã qua rồi khoai môn khoai môn ngọt ngào lắm nhớ mùi hương nồng trong vườn khoai khoai môn khoai môn đêm vắng lắm nhớ điệu ba lát ấy từ khoai môn những đêm trăng sáng trong vườn khoai nhạc ba lát êm đềm điệu nhẹ nhàng khoai môn khoai môn trong tâm hồn nhớ điệu ba lát ấy từ khoai môn khoai môn khoai môn ngọt ngào lắm nhớ mùi hương nồng trong vườn khoai khoai môn khoai môn đêm vắng lắm nhớ điệu ba lát ấy từ khoai môn trong vườn khoai môn nắng vẫn đang rơi những cánh hoa vàng đang nở rộ mùa từng cánh hoa rơi trôi theo gió bay như những kỷ niệm đã qua rồi đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác